chưa? lại cách là ăn thôi. Đi vào giữa, vào giữa. Cái nào? Cái vụ này trộm mít này, trộm hoa quả này, ai đi trộm. Nhưng mình đồng đội đi 4-5 đứa đi. Từ chị con tới bây giờ ấy. Trộm nhãn khi vòi ngày mới có nhãn lồng trồng ngon lắm, tối trộm ẩm đốt cho chết. Dị ứng về nha, nó cần cảnh không ạ. Qua mồm mắt. Bị dị ứng bây giờ mà nó bị nặng bây giờ. Qua mắt mũi sắp mắt bị cái gì bây giờ nó không có. Bây giờ một thuốc thì không. Đây là tiếng đầu tiên rồi. Kéo lên thằng đốt ở trên cây. Đấy chứ bác.